Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và ngày hôm nay thì tôi sẽ cung cấp cho các bạn một trận đánh mở vòng 2 ở trên bản đồ cấp độ Epic, nơi diễn ra sự giao tranh giữa GOAT, F2P, VET và Clan 84 đến từ mấy chủ 84. Ở trong trận đấu ngày hôm nay thì cái phần màu xanh, quân đoàn màu xanh là của GOAT cộng với VET, còn đội màu đỏ sẽ là F2P cộng với lại 84. Cuộc chiến diễn ra trên khuôn khổ mặt trận Epic 1 và ngày hôm nay đang là mở màn của vòng 2, nơi mà pháo đài số 2 vừa mới mở ra. Thì mình sẽ bình luận cái trận đấu này để đem đến cho các bạn một trong số những trận đánh được kỳ vọng nhất ở trong mùa giải Hawaii lần này. Ok, thì trong khoảnh khắc đầu tiên khi mà pháo đài mở ra thì GOAT đến từ bên tay phải của bản đồ đã kéo tập đoàn quân của mình sang phía bên trái, nơi mà diễn ra nhà máy vũ khí của F2P cộng với lại VET đang cạnh tranh lẫn nhau. Thì trong giai đoạn đầu này thì các bạn đang được nhìn thấy màu xanh là toàn là không quân của bên GOAT đang làm chủ bầu trời, và F2P đang khá là đuối trong các cái pha giao tranh này. Và như các bạn thấy là các cái quân đoàn màu xanh của GOAT đang cố gắng đốt cháy các căn cứ F2P, và anh chàng cỗ máy thần chiến tranh này sẽ là người đầu tiên phải lên bảng đếm số đến từ F2P. Và anh ta liệu rằng có đánh bại được tất cả những tàu đoàn quân đang có ở đây hay không? Rồi, bay rồi. Như các bạn đang được nhìn thấy thì cái khả năng phòng thủ căn cứ của những người chơi ở trong trò chơi Game Warpath này đang bị đánh giá khá thấp. Mặc dù là có những người chơi tiêu phí rất cao, nhưng khả năng chống chọi trước các cuộc tấn công đến từ các tàu đoàn quân của đối phương cũng không thể nào mà giúp cho họ có thể trụ vững được quá lâu, đúng không ạ? Và chúng ta thấy là các báo cáo chiến đấu thì thường không có nhiều cái chỉ số điểm tiêu diệt lắm so với ngày trước mà chúng ta chơi. Bởi vì là như một số video mình phân tích ấy, thì cái khả năng phòng thủ, khả năng đem đến cái khả năng tiêu diệt các cái đơn vị quân đội bên ngoài ấy, của những người chơi mà thiên hướng phòng thủ nó bị giảm hơn so với ngày xưa rất là nhiều. Đặc biệt là trong một vài bản cập nhật gần đây thì nhà phát hành đã có cung cấp thêm những cái sĩ quan mà có khả năng tấn công. Rồi, chúng ta quay trở lại với màn tấn công căn cứ Kitten Mama đến từ GOAT, và đã có một sự hỗ trợ đến từ F2P. Các mình ở đây mình có thể thấy được khoảng độ 2 tàu đoàn quân của F2P đang cố gắng gia cố, đang cố gắng phòng thủ, đang cố gắng hỗ trợ anh chàng Kitten Mama này để phòng thủ căn cứ. Anh ta đang chỉ có một cái tàu đoàn đang chỉ có một đơn vị quân đội đồn trú ở trong căn cứ thôi, nhưng mà rất may đã có sự hỗ trợ đến từ các tàu đoàn quân bên ngoài. Căn cứ của anh chàng này vẫn chưa bay, và các tàu đoàn quân của GOAT đã bị đánh tan rồi, và bầu trời thì vẫn thực sự làm chủ của GOAT. Rồi chúng ta sẽ tạt sang cạnh bên trái để xem màu xanh là VAT đấu với lại Clan F84 là như thế nào. Và trong trận đánh ngày hôm nay thì mình sẽ cố gắng bơm quân để cho các tàu đoàn quân có thể duy trì hoạt động. Còn trong khi đó thì mình sẽ bình luận cho các bạn xem một màu xanh và màu đỏ trông nó hấp dẫn hơn. Thì hiện tại là bên VAT đang cố gắng xây dựng các làng mạc xung quanh cái vị trí pháo đài, và đây là cái tại bản doanh của F2P đang cố gắng xây dựng, nhưng họ đã bị chặn đánh rồi. Rồi, chúng ta quay trở lại với mặt trận bên này để xem là F2P có đốt cháy được người chơi Neon đến từ GOAT hay không. Rồi, chúng ta sẽ cùng xem là có đốt cháy được anh chàng này hay không. Tất cả các tàu đoàn quân của F2P đang cố gắng dồn lại vào mục tiêu căn cứ ở đây, nhưng dường như là căn cứ này đang khá là cứng. Các đơn vị quân đội bên trong thì không có đầy đủ full độ bền cho lắm, nhưng mà sức phòng thủ vẫn rất lớn. Anh chàng Neon này vẫn tồn tại, vẫn đang sinh tồn tốt các bạn ạ. Rồi, đã có những sự hỗ trợ đến từ những người chơi khác của GOAT. Đặc biệt là chúng ta đang thấy được những cái đơn vị dàn phóng tên lửa có cặp đôi là thần sấm im lặng cộng với lại hắc quản gia đang tung hoành trên khắp các mặt trận ở cấp độ Epic đến các cấp độ Epic 2 rồi là vàng 1. Và anh chàng Ibiza Kitten này đang còn có khá là ít độ bền. Phải chăng là do những người chơi lớn ở xung quanh đang cố gắng là tiến hành B2B anh chàng này hay không? Rồi, đúng rồi. Chúng ta sẽ cùng xem là Brian Griffin và Rom Amorg có đốt cháy được anh chàng này sau một lượt nộ hay không. Anh chàng Brian Griffin đang có cái đơn vị xe tăng hạng siêu nặng, có cái skin rất tốt. Rồi, mình chưa kịp bình luận xong thì anh ta đã bay màu rồi. Rồi, bầu trời thì F2P không thấy một chiếc tiêm kích nào nữa rồi, mà chủ yếu là hoàn toàn là thấy các cái chiếc tiêm kích của GOAT rồi. Quá là out trình, out to play.
Rồi, bên phía F2P vẫn tổ chức được các tập đoàn quân, vẫn tổ chức tốt các tập đoàn quân của họ sau khi mà đã bị đánh bại bởi anh chàng Neon. Nhưng mà ở đây mình vẫn thấy sự duy trì rất tốt, bơm quân rất đều đến từ F2P. Rồi xin lỗi các bạn là bởi vì trong giai đoạn đầu của cuộc chiến này thì F2P chưa có giao tranh với clan VET cho nên là nó chưa xuất hiện màu đỏ các bạn nhá. Nhưng mà bên này vẫn là đối thủ của VET để các bạn lưu ý. Rồi Brian Griffin đang cố gắng áp sát một người chơi đến từ F2P. Chúng ta vẫn còn Kitten Pampa và Pat Quiver. Rồi đây xem cục diện còn lại nào. Đấy, anh bên phía Ghost này đang có khoảng 5 căn cứ ngăn chặn cái quá trình xây dựng đại bản doanh của F2P. Và như các bạn đang được nhìn thấy là mình đang có 3 chiếc tiêm kích đứng ở vị trí phía khu vực của F2P để lấy cái màu đỏ cho các bạn xem cho nó dễ. Rồi quay trở về bên phía cánh trái chúng ta sẽ thấy có khoảng độ gần 10 tập đoàn quân của VET đang cố gắng phòng thủ. Phải chăng là họ đang cố gắng phòng thủ để đợi chờ Ghost hỗ trợ các tập đoàn quân của họ sang bên phía cánh trái này, đúng không ạ? Rồi chúng ta đang thấy được những một tập đoàn quân của 84 đang quyết định đốt cháy trạm 789. Rồi rất nhanh, chưa kịp làm gì các bạn ạ. Và đơn vị tập đoàn quân của bên VET lao vào áp sát để hỗ trợ quá muộn. Ở đây mình đang thấy có 2 cái cờ tập đoàn quân quá muộn rồi. Mặc dù là muộn nhưng mà chúng ta vẫn thấy được anh chàng này đang 2 tập đoàn quân này đang cố gắng là tiêu diệt những đơn vị lính còn lại của 84. Và những bạn thấy là cái màu đỏ, cái đội quân màu đỏ của 84 rất khỏe các bạn ạ. Rất khỏe, họ vẫn có khả năng trụ vững được trước 2 đợt tấn công của 2 tập đoàn quân, thậm chí là 3 tập đoàn quân rồi các bạn ơi. Vẫn sống sót các bạn ạ. Lực lượng của quân đỏ vẫn rất tốt. Vẫn rất khỏe các bạn ơi. Đấy. Mặc dù bị kém ưu thế về số lượng quân đội trong pha giao tranh này, nhưng họ vẫn có sự cân bằng về mặt sức mạnh. Và thậm chí là các tập đoàn quân của phe xanh đã bị đánh bại gần như là què cụt hết cả rồi. Đó, các bạn nhìn thấy sự sức mạnh rất khủng khiếp. Và ở đây các bạn có thể thấy được có 3 chiếc tiêm kích của anh chàng Peter Griffin đã hỗ trợ cho cái cánh bên trái VET này để bảo vệ cái bầu trời. Rồi, chủ yếu là cái đơn vị pháo binh. Đấy, các bạn nhìn thấy. Rồi chúng ta lại tạt cánh sang bên phía cánh phải để xem bên F2P phải chiến đấu như thế nào trước các đợt tấn công như vũ bão của Ghost. Với cái cặp đấu như thế này thì F2P đúng là không có cửa so với Ghost rồi. Bởi vì ngay cả các bản thân là clan 84 hoặc là VET trong tình huống này thôi thì cũng không thể nào đấu chọi lại một đương kim vô địch của giải đấu bá quyền, thậm chí là một trong ứng cử viên vô địch trong thời gian tới. Đúng không? Và một trong số những liên minh mà có bề dày lịch sử tham gia vào mặt trận Epic này cũng khá là lâu rồi. Anh chàng Neon đã áp sát Bat Quiver, khả năng là cũng muốn là tiến hành B2B. Ở đây thì các tập đoàn quân cơ động của bên Ghost đang cố gắng là làm chủ mặt đất. Rồi ok, các bạn thấy là F2P đã rút cái bộ tư lệnh của mình khỏi vị trí xây dựng và quay trở lại xây dựng ở trong vùng an toàn rồi. Đấy, họ từ bỏ việc xây dựng bên ngoài rồi. Có khả năng đây đánh dấu là một cái sự thất bại của F2P trước Ghost. Cái điều này là điều đáng được dự đoán từ trước thôi. Nhưng mà chúng ta sẽ cùng xem F2P trụ vững như thế nào trước các đợt tấn công của Ghost. Điều đó mới là điều đáng xem. Còn kết quả thì có lẽ là ai cũng nhìn thấy được rồi. Rồi trong trận đánh ngày hôm nay thì mình cũng không cung cấp thông tin về mặt trận đối diện nơi mà đang diễn ra cuộc xung đột giữa ILC của S18 cộng với S40 chiến đấu với WRK. Một mình WRK sẽ chiến đấu lại 2 liên minh cũng tương tự như ở góc bên này. Trong khi đó thì clan S2 thì khả năng là đang rảnh tay để đốt cháy các cái lãnh hải của ILC ở vùng biển. Rồi chúng ta lại quay trở lại mặt trận bên phía cánh trái, nơi mà màu xanh đến từ clan VET đang phải chiến đấu rất là khó khăn trước các đợt tấn công của các binh đoàn đến từ clan 84. Các binh đoàn đến từ clan 84 thể hiện sức mạnh khá là vượt trội các bạn ạ. Các bạn có thể nhìn thấy là mình đang bơm quân rất đều tay. Không rõ là báo cáo chiến đấu như thế nào nhưng mà cứ chết liên tục thôi các bạn ơi. Đấy, một tập đoàn quân của clan 84 thì có thể trụ vững và chiến đấu tốt trước 2 tập đoàn quân của clan VET. Cái điều này thì mình cũng không phải bàn cãi, bởi vì so về mặt bộ sưu tập có lẽ là những người chơi bên clan 84 là có bộ sưu tập cao hơn, khả năng duy trì quân đội tốt hơn so với bên VET. Còn lực chiến đấu và kỹ thuật đánh thì có lẽ là cũng không thể nói được nhiều trong trò chơi game hiện tại, bởi vì là nó đang bị bị thiên về cái khả năng tiền bạc rồi. Như các bạn đang được nhìn thấy một đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của anh chàng Nerf. Đó.
xe tăng chiến đấu chủ lực nha các bạn ơi. Nhìn thấy, các bạn thấy chưa, trong quá trình mà mình đang bình luận này thì cái đơn vị xe tăng này đã trụ vững được rất nhiều đợt tấn công ném vào đầu đơn vị này, các bạn thấy không? Bắn rất nhiều nhưng mà phải mãi sau nó mới chết được. Thế thì khả năng là đánh đấm như thế nào? Rồi chúng ta sẽ xem bên này thì sao. Anh chàng Koro sao và Hồng Anh Dubai. Hồng Anh Dubai là một trong số những nhân vật khá là nổi tiếng và khá là thường xuyên góp mặt trong các cái video clip của mình rồi. Đây cũng là một trong số những cái tài khoản của người chơi Việt Nam các bạn ạ. Rồi bên này thì clan 84 đã xây dựng được các ngôi làng từ biển và bắt đầu bò lên đất liền. Đây chính là những cái bàn đạp để cho những người chơi của clan 84 này có thể tiếp cận cái vùng chiến sự nó nhanh hơn. Rồi như các bạn đang được nhìn thấy ở đây, chúng ta lại tiếp tục thấy các cuộc giao tranh nơi mà gần các căn cứ có bộ sưu tập cao của Nerf. Đây có lẽ là chiến thuật không được đánh giá cao của VAT khi họ đang phải chiến đấu xung quanh những cái căn cứ của cá voi. Đây có lẽ là không được, đây có lẽ là một cái điều mà không được khuyến khích cho lắm. Rồi chúng ta nên tránh xa những các con cá voi này ra, chứ nên chiến đấu ở xung quanh các con cá voi nó khá là mệt mỏi. Rồi quay trở lại bên này, chúng ta sẽ thấy là bên clan GOT GOT này đang cố gắng chơi cái trò mèo vần chuột là chính thôi, bởi vì là mình chưa thấy khả năng đốt cháy các căn cứ đến từ các tập đoàn quân của GOT cho lắm, mặc dù là bên F2P không còn khả năng kháng cự trước các đợt tấn công của GOT nữa rồi, chỉ còn lại các căn cứ đang ở trạng thái rùa thôi. Nhưng mà mình cũng chưa thấy các cái màn đốt cháy căn cứ. Đó, chúng ta sẽ cùng xem là bên GOT này sẽ đẩy nhanh cuộc chiến hay là cố gắng kéo dài cuộc chiến để đem lại niềm vui nhiều hơn, đúng không ạ? Đấy, các bạn thấy các quân đoàn đang di chuyển như chỗ không người, nhưng thực ra là cũng chưa có biến động quân đội cho lắm. Đấy, mới chỉ là di chuyển thôi. Rồi chúng ta đang thấy những cái binh đoàn, quân đoàn bộ binh mà có triển khai anh chàng trọng tài thiên tài, sau đó là có khả năng nó đốt cháy các căn cứ. Mình thấy là anh chàng trọng tài thiên tài nó giúp cho các đơn vị bộ binh này hoặc là xe tăng nặng siêu nặng nó cứng hơn rất nhiều. Rồi định làm gì đây? Chúng ta đang có 2 trọng tài rồi, có một đơn vị bộ binh có trọng tài thiên tài khởi động trước. Đơn vị bộ binh này có độ bền rất thấp các bạn ạ, độ bền rất thấp, đang muốn tấn công với anh chàng Kiwi AG. Anh chàng Kiwi AG này là một người chơi có base skin mà đua top liên server luôn, lực chiến rất lớn là 800 triệu lực chiến. Nhưng bộ binh của bên phía GOT này thậm chí còn không bị tiêu diệt hoàn toàn cơ các bạn ạ. Một sự ào trình quá là khủng khiếp. Như thế này thì làm sao mà có thể phòng thủ được, như thế này thì làm sao mà có thể chiến đấu được, như thế này là làm sao có thể triển khai được các loại chiến thuật, đúng không? Như này là tiền đè người rồi, không thể nói được điều gì rồi. Tiếp theo đến anh chàng Kitten Papa. Kitten Papa này đang có khiên đen các bạn ạ. Khiên đen thì đừng làm được gì ở trong tình huống này. Bật thêm cả khiên rồi. Đấy, bật thêm cả búp hỏa lực lên rồi. Nhưng mà dường như cũng không làm được gì nhiều, bởi vì toàn là thần sấm im lặng cộng với hắc quản gia thôi, triển khai cho dàn phóng tên lửa đốt cháy rất nhanh. Trong khi đó thì những đơn vị chống chịu vẫn còn chưa bị tiêu diệt hoàn toàn cơ. Mình lấy đâu ra mà có báo cáo chiến đấu tốt được các bạn nhỉ? Thôi thì cái này là mình cũng đồng cảm với anh em F2P thôi, bởi vì là đối chọi với một liên minh quá khỏe trong tình huống này thì cũng không biết là làm được gì nhiều. Rồi tiếp theo là đến Tiny Peach, một người chơi có bộ sưu tập level 96 đấy. Toàn những người chơi mà mình điểm danh bằng tên ấy là có bộ sưu tập rất lớn, chứ không phải là những người chơi nông dân như chúng ta đâu. Nông dân thì rơi vào đây thì chắc là một đập bay màu thôi. Ở đây xem nào. Đấy, Azaz Amorg đang cố gắng là bay to bay B2B anh chàng Deterrent bộ sưu tập 49, và anh chàng này bộ sưu tập 118, quá là khác biệt, kênh hẳn nhân 3 cấp độ rồi. Đấy, xem nào. Anh chàng này có base skin thần chiến tranh level 2 rồi. Đấy, hạng 2 đúng không? Tiny Peach. Nhìn thấy xem đốt máu tụt một khúc luôn. Mà trong khi đó tập đoàn quân của GOT vẫn còn nguyên các bạn. Không hiểu kiểu gì. Anh chàng Deterrent này có cả khiên đen này, có cả 3 cái boost luôn. Đấm rồi. Đấy, thậm chí các tập đoàn quân còn chưa kịp đến đã tấn công rồi cơ. Nhìn đơn vị bộ binh kìa các bạn ơi. Bộ binh còn chưa bị tiêu diệt hoàn toàn thì làm sao mà có thể tiến gọi là đốt cháy tiêu diệt được những người chơi ở những cái đơn vị binh đoàn khác, đúng không? Đấy. Rồi thì khả năng là bên GOT này sẽ tiêu diệt những căn cứ còn lại của F2P này sớm thôi. Các căn cứ đều có bật khiên đen cả các bạn ạ. Rồi, ở đây thì mình sẽ cố gắng quay trở lại với mặt trận bên tay trái này để cung cấp thêm cho các bạn góc nhìn đa chiều hơn. Như vậy là clan 84 đã
đã có những căn cứ ngăn chặn quá trình xây dựng của bên VAT. VAT đảo cánh rồi. Thay vì là chiến đấu với anh chàng Nerf kia bộ sưu tập quá cao thì bên này đang đảo sang bên phía tay phải. Đấy, dạt ra nơi có sự góp mặt của anh chàng Orange 13 với base skin thần chiến tranh luôn, đang bị ngăn chặn xây dựng rồi. Đấy, thấy các bạn có thể thấy cờ là tắt cờ go back, đúng không ạ? Là để quay trở lại chứ không thể chiến đấu được hơn nữa, bởi vì cái cánh bên này toàn là những người chơi có bộ sưu tập cao thôi. Đó. Và ở đây các bạn thấy là 3 đơn vị tiêm kích của anh chàng Peter Griffin này đang quanh tạc bầu trời luôn rồi. Rồi xong rồi, anh chàng Usagi Cat này cũng khả năng bay màu rồi, đang không có đơn vị chủ nhà, bay trong một nốt nhạc luôn các bạn ơi. Không làm gì được, anh chàng Nerf này có bộ sưu tập level 121 cơ. Đấy. Rồi tập đoàn quân này đang làm gì đây, như thế nào đây? Triển khai đi nhờ. Rồi, căn cứ đầu tiên bên phía cánh phải này bay màu sẽ là Hồng Anh Dubai. Hồng Anh Dubai này bay màu rồi. Thậm chí anh ta còn không cả bật các cái hiệu ứng có lợi để cho phòng thủ hoặc tấn công cơ. Đứng im chịu trận rồi. Không biết có ăn được không. Ôi rồi. Chết rồi, tiêu diệt 3 rồi, 3 tàu đoàn quân bay màu rồi. Ôi kìa, cắn Everest. Ôi trời ơi, tiếc quá. Quả đấy mà cắn Everest thì đúng là tiêu diệt ăn luôn cả 3 tàu đoàn quân cơ. Như các bạn thấy đấy, để tiêu diệt được một căn cứ bên phía 84 nó khỏe như thế nào, đúng không? 3 tập đoàn quân của VAT mới có thể tấn công được anh chàng Hồng Anh Dubai. Mà sau khi tấn công xong thì còn què cụt chứ cũng không còn nguyên vẹn nữa rồi. Đấy, nhìn mẹ mất hết tàu đoàn quân luôn rồi, thế thì làm sao mà có thể chiến đấu được, đúng không? Rồi chỗ này thì sao? Này không biết là có triển khai kế hoạch tấn công gì không, nhưng mà nghe chừng là để chiến đấu chống lại anh chàng level 121 kia thì hơi khoai, hơi khó khăn. Rồi. Định di chuyển đi xây nhưng mà chưa xây xong. Rồi sang bên này xem nào. Bên phía gốt này khả năng là tiêu diệt nốt căn cứ còn lại rồi. Đấy. Không thấy một bóng dáng quân đội nào của bên F2P lọt ra ngoài nữa rồi, bởi vì cứ lọt ra ngoài thì khả năng là lại bay màu thôi. Với sự sức mạnh vượt trội như thế này thì là quá khó. Không làm gì được. Về vấn đề cơ bản là bầu trời không thể trong sạch ấy. Không kiểm soát được bầu trời ấy, thì các đơn vị mặt đất khó có thể làm được điều gì, đúng không các bạn? Đấy. Rồi ở đây toàn còn căn cứ lớn đang đứng ở ngoài này thôi. Bộ sưu tập rất lớn, base skin rất đẹp nhưng mà bật khiên đen rồi, nằm ở chế độ rùa rồi. Đấy. Thôi quay trở lại bên này đi để xem bên VAT này kháng cự như thế nào, liệu rằng là có chống chọi được tốt trước clan 84 trước khi mà bên GOAT kéo quân đến hỗ trợ hay không, hoặc là clan 84 liệu rằng có clear được tất cả những căn cứ này của bên VAT trước khi mà GOAT sang hỗ trợ hay không. Đấy, các bạn đang được nhìn thấy ở đây đang có 5 tập đoàn quân đang phải chiến đấu với 3 tập đoàn quân của màu đỏ các bạn ơi. 5 tập đoàn quân màu xanh chiến đấu với khoảng 2 hoặc 3 tập đoàn quân màu đỏ, nhìn số lượng quân nó khác biệt lắm. Nhưng mà dường như là màu xanh không có ưu thế gì trước màu đỏ luôn các bạn ơi. Chỉ có ưu thế về số lượng thôi. Nhưng mà số lượng này mà nào vào combat cả đống thì khả năng là đi viện hết. Đúng không ạ? Đi viện hết, không làm ăn gì được. Đấy, rồi nhìn các bạn nhìn thấy khả năng tấn công trên bầu trời, 3 con tiêm kích này nhìn lao vào bắn tiêm kích của anh chàng Nerf kia, màu đỏ kia các bạn nhìn thấy. Ăn làm sao được, dụng hết, không ăn được. Ôi giời, rồi nào vào cho bay ở trên bầu trời cho nó khí thế thôi, chứ còn thực ra này một quẹt thì đã dụng như sung rồi ấy. Đấy, điểm kiểm soát không phận là 3320 cơ mà. Đấy, nó hơn gấp 3 lần mình cơ mà, làm sao mà ăn được nhỉ? Anh chàng Tonta này đứng trước mặt Nerf này không biết là định để làm gì đây. Đấy, rồi cố gắng đi xây để hỗ trợ đồng minh một cái nhỉ. Tiếp tục bên này nào, xem là đã đốt cháy các căn cứ còn lại của F2P chưa, hay là những căn cứ này lớn quá quyết định bỏ lại đây. Rõ là có đốt nốt không hay là cứ bỏ lại ở đây, bởi vì là những căn cứ này một là power to, một sự tập lớn, lại bật khiên đen nữa, cho nên là cần phải cẩn thận, chứ nếu không mà đi viện hết đấy. Trông thế thôi, không thể khinh địch được. Ta sẽ xem luồng di chuyển quân đội liệu rằng là GOAT có bỏ qua những căn cứ lớn đó để sang cứu cho VAT, giảm áp lực cho VAT ở cái cánh bên trái hay không. Chỗ này làm gì? Jackie Wang đã bị bắt giữa đường rồi. Chưa kịp xoay vào đã bay màu rồi. Đấy, đây xem là có các đây rồi, cũng có thấy chấm màu xanh lên rồi. Có khoảng độ 1 tàu đoàn quân kéo lên để hỗ trợ giảm áp lực cho VAT.
chứ không thì đang thở oxy rồi. Đúng không? Đấy. Rồi anh chàng Mike C31 này đang có 2 chiếc tiêm kích khỏe, quá xanh, rồi xong đó lại có cả tướng quầy nữa, quá xanh tướng quầy nữa, bay ra chiến đấu với lại những chiếc tiêm kích của Ghost. Chơi không quân mà không để ý một cái thôi là chỉ khoảng 10 giây thôi là bay màu hết lực lượng không quân luôn các bạn ạ. Đấy, nhìn bắn cảnh nghe sướng nhỉ, tôi gửi quân đoàn vào cái bơm quân cho anh em đánh. Nhưng các bạn đang được nhìn thấy thì cái tài khoản này đang bơm cả 5 đơn vị mặt đất, sau đó lại dùng cả 3 đơn vị không quân luôn. Đấy, chỗ này là đang luồng di chuyển quân đội đang kéo lên rất nhiều rồi. Đấy, đang kéo các tàu đoàn quân màu xanh lên. Đó, các bạn nhìn thấy đường di chuyển chưa? Rồi, kéo lên rất nhiều. Chỗ này đang thấy có khoảng 2 tàu đoàn quân đang co về. F2P đang sử dụng chiến thuật móc lốp. Các căn cứ đi xây của bên VAT. Đây là một chiến thuật rất là hay các bạn ạ. Sử dụng một tàu đoàn quân cơ động để móc lốp các căn cứ này. Các căn cứ này thường không có đơn vị phòng thủ. Đấy, cho nên là chỉ cần có một đơn vị bộ binh có trọng tài thiên tài, sau đó là các đơn vị dàn phóng tên lửa có thần sấm, hắc quản gia hoặc là lạng khách tương lai thì đi nhạn đấy, một đập bay màu luôn, rất nhanh. Nếu như mà không có quân đoàn co về để phòng thủ thì khả năng là các cái căn cứ đi xây này cũng bay màu sớm thôi. Đó. Rồi, chỗ này đang là pha giao tranh, 2 tàu đoàn quân phải kéo về. Cần đến 2 tàu đoàn quân kéo về, thậm chí 3 tàu đoàn quân kéo về để chiến đấu với một quân đoàn của F2P. Nếu không ăn được các bạn ạ. Rồi, khả năng là đánh bại hoàn toàn rồi, tiêu diệt hoàn toàn, chắc là vậy thôi. Cái đơn vị mà dàn phóng tên lửa nó có độ cơ động rất lớn, kết hợp với thần sấm im lặng cộng với lại quản gia, nó đem đến một tiếng khóc, tiếng kêu gào rất to trên cấp độ epic các bạn ạ. Đấy, đánh rất khó chịu luôn, đánh chơi rất khó chịu luôn, khắc chế rất khó, mà nếu muốn khắc chế được thì có chơi hay ném bom thôi, mà đối phương lại làm chủ bầu trời ấy, thì làm bom. Đấy các bạn nhìn nào, đối phương mà làm chủ bầu trời thôi thì đúng là không có khả năng nào để khắc chế được các đơn vị dàn phóng tên lửa mà chơi theo kiểu combo này. Rồi, định cho đơn vị tiêm kích mà có khả năng kháng lớn lao vào xem nào. Không ăn thua rồi, toàn bay. Mình cũng không hiểu tại sao là khi mà mình đã cho các đơn vị tiêm kích mà của đảng trật tự ấy đã set up cái đội hình mà nó có kháng tốt nhất nhá, có phòng thủ tốt nhất để bay trước rồi ấy, nhưng mà khi mà điều khiển một cái lệnh mà tấn công đồng bộ ấy, di chuyển đồng bộ, nó toàn bay sau thôi. Chả hiểu kiểu gì nên cứ phải co kéo thủ công, khá là bực nhỉ. Không biết anh em có gặp tình trạng này không, nhưng đấy tức là lúc thì cái đơn vị vẫn còn nguyên, nhưng mà bởi vì nó đứng ở ngoài, thành ra các đơn vị mà gây sát thương ấy, tiêm kích mà gây sát thương nó toàn bay lên trước nên là toàn bị dính đạn hay là dụng hết. Trong khi đó cái thằng tăng cơ thì bay đi sau, mặc dù là đã kéo đó lên trước rồi đấy. Rồi thôi, toàn 4 tiêm kích của F2P ăn sạch. Thôi về. Ôi, múa kiểu gì? Thôi múa đi đâu? Hai con tiêm kích này nó làm gỏi luôn á. Thôi về. Đó, để cho các bạn thấy được rằng là đã có cố gắng nhưng mà không có kết quả. Ok, tiếp tục di căn cứ đi xây cái mặt trận tiền tuyến thì phòng thủ rồi, bây giờ mặt trận hậu phương thì cố gắng nở rộng ra để có thể nếu như trong trường hợp mà bị thất thủ thì đối phương còn mất thời gian để đi đốt, đúng không? Rồi chúng ta thấy là bên màu đỏ đang có 3 căn cứ, 2 căn cứ ngăn chặn quá trình xây dựng của bên VAT. Cái này là đúng phải gọi Ghost lên hỗ trợ, lên ứng cứu thôi chứ không thể thở được. Anh chàng này có bộ sưu tập 58 cơ. Đấy, không thở được nữa rồi. Ok, thôi tòi 4-5 căn cứ của màu đỏ đang xâm nhập vòng cấm rồi, đang xâm nhập rất nhanh. Anh chàng nớp này mà không có đội hộ vệ thì khả năng anh cứ để anh ta một lúc thôi là anh ta đi B2B nát hết đội hình.
Tức là không có cái đội chăm sóc ấy, không có đội mà đứng ở cạnh để mà cover ấy, thì cứ để anh ta mẹ đơn thương độc mã mà không có cái gì ấy, là một lúc sau là quay lại là một mình anh đấy đi làm gọi hết các căn cứ hàng sau, mẹ toang nhanh lắm. Rồi may quá có sự hỗ trợ của tập đoàn quân cơ động đến từ GOAT. Phải có hỗ trợ này để giảm áp lực cho bên phía cánh trái này, chứ nếu không căng thẳng quá ở bình oxy hết luôn rồi. Rồi các bạn đợi một chút để đi xây đã. Đây là một chấm đỏ kia đang cố gắng là kéo vào để ngăn chặn quá trình xây dựng. Thôi mình sẽ phải đứng bay ở đây nha. Đây này. Kéo vào để chặn xây rồi nằm ngửa ra hút. Bây hiện tại còn có 4 tập đoàn quân ở phía tiền tuyến thôi. Đấy, chết hết quân đội rồi, một tập đoàn quân ở phần phía hậu phương để hỗ trợ cho cái quá trình xây dựng các bạn ạ. Đấy. Rồi, tìm kích soi lại xem các bạn nhìn thấy đây là chỉ số của mình nhỉ. Xem chỉ số của đối phương này. Anh chàng này thì sao? Độ sát thương tương tự. Kháng sát thương, độ sát thương tương tự. Điểm kiểm soát không phận thì nhiều hơn, 1960 điểm cơ. Đấy, của mình chỉ có 1290 thôi. Đó, bạn thấy là mặc dù cùng với cái lượng gia cường về chỉ số sát thương và kháng sát thương, nhưng mà cái người chơi mà có sở hữu cái điểm kiểm soát không phận lớn nó vẫn có ưu thế nhiều hơn ở trên chiến trường các bạn nhỉ. Ôi đánh bom cả trời thì này. Ôi trời wow. Quân liên tội. Ok đấy. Rồi bao giờ mới xây được đến cái chỗ địa phận này để cover lại cái điểm chủ chốt ở chỗ này đúng không? Nhà máy vũ khí. Trong khi đó mặt trận phía Bắc này, nơi mà tiền tuyến diễn ra thì chỉ còn có khoảng 6 cái tập đoàn quân, 6 tập đoàn quân cơ động để hỗ trợ cho mặt trận tiền tuyến này thôi, hỗ trợ quá trình phòng thủ thôi, chứ còn nghe chừng là tấn công là hơi khó rồi. Đoàn què Coco ta đang thấy có một màu xanh nữa đến từ các quân đoàn của GOAT các bạn ạ. Rồi như các bạn đang được nhìn thấy một nhánh quân màu xanh lam đến từ GOAT đang cố gắng cản nước ở trên bản đồ. Đấy, nhờ có cánh quân này mà nó đã giảm áp lực một chút cho những người chơi đến từ bên VET các bạn ạ. Đấy các bạn nhìn thấy không? Tấn công căn cứ bằng một binh đoàn bộ binh mà có anh chàng trọng tài thiên tài cộng với Nguyễn Hữu Sương thậm chí đấy. Xong thì mới có vẫn còn sống luôn. Đốt cháy căn cứ mà vẫn còn sống luôn các bạn ạ. Ghê. Đấy, mãi mới chết. Đúng là cái này khó có thể nói được, bởi vì là khả năng ao trình của những cái người chơi đến từ cấp độ Apex này nó quá lớn, nên là đánh đấm nó khá là khó. Ok. Rồi có lẽ là buổi bình luận này sẽ kết thúc ở đây. Đây là series, đây là phần 1 và chúng ta sẽ hẹn lại các đồng chí, các bạn và quý vị khán giả ở phần 2. Hy vọng các bạn sẽ quay lại và ủng hộ mình trong cái series bình luận ở cấp độ Apex nhé các bạn nhé. Rồi, goodbye, see you again. Đây là tập 1 nhé. Chúng ta còn nhiều tập lắm. Các bạn đón xem. Bye bye.